Lên Facebook xem có gì mới không nào. Toàn rác. Ui, gì này, Duy Nguyễn à? Phím cơ Aco. Hãng này lạ, chưa nghe thấy bao giờ. Nách. Cứ tiếp xem nào. Mơ Tuấn. Nếu em làm việc thuốc viện anh sẽ thằng nghiện đầu tiên. Vẫn là hãng vừa nãy. Tiếp này. Tuấn Hồng. Đồ chơi mới đáng yêu quá. Vẫn là hãng vừa nãy. Hãng gì đấy mà nhiều người mua đấy nhỉ? Lên xem phát. Này. Bàn phím cơ Aco. Playzone có. Thế nào? Nhìn có vẻ rẻ mà ok phết nhờ, thông số các kiểu. Xem có nhiều loại không nào. Ui, gì này? Nhiều loại đa dạng, từ cỡ rồi layout các kiểu, nhiều loại thế. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Playzone TV. Cái đoạn clip vừa rồi thì chỉ là giới thiệu một chút vui vẻ về một thương hiệu phím cơ đang rất hot tại thị trường Việt Nam, đó chính là Aco. Và bản thân mình thì không hiểu lý do tại sao mà gần đây cái sản phẩm này trở nên gọi là nổi bật đến như vậy. Rất nhiều người lựa chọn nó thay vì các sản phẩm phím cơ đến thương hiệu khác đã rất nổi tiếng thị trường như Razer, Corsair, Series vân. Mà họ lại lựa chọn một cái thương hiệu phím cơ mà có thể coi là chưa có quá nhiều thâm niên trên thị trường như thế này. Vậy thì trong video này thì mình muốn nhờ một người đã tìm hiểu khá về cái thương hiệu này rồi giải thích cho mình, đó chính là Tuấn. Ok thì Tuấn có thể cho mình biết một số cái gọi là thông tin cơ bản về cái hãng Aco này. Mình thì dường như là chưa bao giờ nghe thấy nó. Lần đầu tiên là mình nhìn thấy những cái sản phẩm đến từ Aco ấy thì mình nghĩ đây là một con bàn phím đến từ Nhật Bản, bởi vì nó mang hơi hướng rất là Nhật Bản. Nhưng mà bây giờ thì mình lại cảm thấy rằng khi mà mình tìm hiểu ấy thì mình lại thấy nó là một hãng bàn phím cơ, một hãng gaming gear đến từ Đài Loan. Và các dòng sản phẩm của Aco thì nó lại rất là mang hơi hướng về Nhật Bản, về những cái truyện tranh comic. Đúng rồi. Chính xác. Nó rất nhiều những cái chủ đề liên quan đến 7 viên ngọc rồng rồi thì Naruto thì có, nhưng mà nó hết sản xuất rồi. Trên trang web có Naruto. Nhưng mà Việt Nam không thấy có Naruto nhỉ? Vậy thì liệu ngoài cái việc mà nó có nhiều cái phiên bản đặc biệt như vậy ra thì những cái yếu tố khác như là switch này, thiết kế thì các loại phím cơ, các loại bàn phím thì nó có nổi bật hay không, hay là cái mức giá như nào thì có lẽ chúng ta nên đi tìm hiểu từng cái một, đúng không? Đúng rồi. Trước hết thì mình nên nói về switch trước đi. Thì switch con này có gì đặc biệt? Những cái sản phẩm bàn phím đến từ Aco thì nó sẽ sử dụng switch đến từ Cherry là chính. Cherry. Ngoài ra thì có những cái sản phẩm đến từ switch của chính Aco sản xuất. Tuy nhiên là mình thấy vài cái hộp, rất nhiều cái hộp ở đây thì nó hầu như là Cherry, đúng không? Đúng rồi, chỉ có mỗi một phiên bản mà mình đã review trước đây, đó là con Aco World Tour Tokyo là sử dụng là Aco switch. Vấn đề là mình nghĩ là với những cái sản phẩm sử dụng mà gọi là Cherry Switch thì nó thường có mức giá tương đối cao, thì không biết những cái dòng sản phẩm của Aco nó có mức giá độ khoảng tầm 2 triệu đến 2,5 triệu thì mình thấy hơi cao với sản phẩm như này. Thì không biết là mức giá của bọn Aco là như thế nào nhỉ? Đây cũng là một cái điểm mà nó làm nên Aco là một cái cơn sốt, bởi vì là sử dụng switch mà gọi là xịn sò nhất hiện nay và nhiều fan hâm mộ nhất hiện nay, nhưng mà những con bàn phím này thì có giá dao động từ 1,4 triệu cho đến 1.890.000. Khá là rẻ. Một mức giá quá rẻ cho một cái dòng sản phẩm phím cơ mà mình thấy từ độc đáo cũng như là sử dụng cái switch xịn như này. Thì không biết là nó có đủ các loại switch ví dụ như red, brown, blue các kiểu không? Chính vì việc làm sản phẩm giá rẻ nên là những cái sản phẩm đến từ Aco thì nó cũng chỉ có 3 loại switch chính đến từ Cherry, đó là red, blue và brown, và hầu hết là red và blue. Thế thì từ các 3 loại thế này là thấy khá là nhiều rồi, bởi vì những hãng lớn bây giờ cũng chỉ có 3 loại thêm thôi. Thế nên là theo thấy trước mắt ở cái điểm đầu tiên là điểm switch nhá, thì mình thấy là phím cơ Aco rất là ok rồi, sử dụng Cherry, một cái sản phẩm giá rẻ 1,4 triệu đến 1,8 triệu mà có Cherry là gọi là quá tốt ở thời điểm hiện tại rồi. Trước đây nếu không nhầm thì mua những cái sản phẩm phím cơ Cherry thì hầu hết là trên 2 triệu hết, chẳng có sản phẩm nào bên dưới cả. Ok, thì đó là về cái gọi là switch. Thì chắc chắn là với một sản phẩm mà sử dụng switch Cherry thì chúng ta phải không cần nói quá nhiều về cái chất lượng gõ rồi, đúng không? Bởi vì là gõ của nó thì rất là ok và cảm giác gõ rất là tốt, độ bền cũng cao, rất nhiều cả hãng phím cơ đã khẳng định rồi. Nhưng còn cái điểm gì đặc biệt khác ngoài của cái switch của hãng này không nhỉ? Có một điểm đặc biệt đến từ switch, đó chính là
khi hãng sản xuất ấy thì hãng sẽ để ra một cái khe hở trên này để có thể kết nối mạch và có thể cho bóng đèn led vào. Tức là họ sẽ để một cái khe để chúng ta có thể cắm được cái bóng led vào và như kiểu là mót led lên mạch của bàn phím, đúng không? Đúng. Nếu như vậy thì chúng ta sẽ có thể là biến một chiếc bàn phím cơ không có led trở thành một chiếc bàn phím cơ có led. Ok. Và cái việc các bạn mót led thì các bạn cần phải lưu ý là các bạn có thể mua đèn led và mót ở nhà nếu các bạn có cái gọi là cái năng khiếu và có một cái gì đó niềm đam mê. Nói chung là đừng làm thế. Mình khuyên các bạn là nên đến cửa hàng mod, bởi vì là nếu mod ở nhà không biết mod được không, nhưng mà bàn phím hỏng rất có thể xảy ra. Đó là điểm mình khuyên các bạn như vậy. Nói chung thì với một cái khả năng như thế thì mình thấy khá là ok khi mà giá thành của nó được giảm tương đối nhiều với việc là không bỏ đi phần led. Nhưng bạn nào không thích led thì có thể không mod, bạn nào thích led thì mod rất đơn giản, chẳng vấn đề gì cả. Ok, vậy thì đó là về cái phần switch. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau nói những cái phần tiếp theo đi, về phần thiết kế đi. Phần này mình nghĩ là cái phần nổi bật hơn đấy. Đúng rồi. Về thiết kế của ALCO thì họ thiết kế theo một cái xu hướng đó là rất là thời trang. Về mặt thiết kế thì những cái sản phẩm đến từ ALCO ấy, thì nó lại có rất là nhiều những sự lựa chọn và hầu hết là chúng ta sẽ lựa chọn theo cái gọi là cái gu thẩm mỹ và cái góc gaming của mình nó theo cái xu hướng gì. Thì ví dụ như là nếu mà thích màu hồng thì chúng ta sẽ có rất là nhiều sản phẩm như là Tokyo World Tour Tokyo này, sản phẩm bàn phím cơ màu hồng đến từ Tokyo rất là nhiều. Ngoài ra thì có những cái bản như là retro cho những bạn mà có cái xu hướng nó hướng cổ. Cổ đúng không? Đúng rồi. Cái phong cách retro nó rất là hay. Cái phong cách retro ví dụ như con ALCO 3087 này thì khá là hay, bởi vì mình thấy là rất nhiều những cái thương hiệu phím cơ được bán ở nước ngoài có cái phong cách kiểu như này, nhìn nó rất là thú vị và có gì đó độc đáo. Nhưng ở Việt Nam thì lại cảm giác những cái hãng lớn họ lại không quan tâm đến kiểu này lắm, nhưng mà mình thấy ở đây ALCO họ có một kiểu dáng này thì khá là ok. Và ngoài ra thì như còn rất nhiều cái kiểu hình dáng nữa mà có lẽ là nhớ thì hết thì cũng hơi bị khó. Ví dụ như đây này, đây có hoàn toàn màu xanh đen này, gọi là Ocean Star, ngôi sao biển này, đúng không? Đúng rồi. Ngoài ra thì cũng có bản hồng bắt được trend hiện nay, đúng không? Đúng. Đấy, rất nhiều kiểu thế. Thì cái bản Ocean Star ấy, thì năm 2020 thì người ta đánh giá là màu xanh này nó sẽ trở thành một cái trend. Nên là mình nghĩ là nếu các bạn môi muốn trường, đúng không? Bảo vệ môi trường, biển viết các kiểu, màu xanh này mua là bảo vệ môi trường. Ngoài những cái phiên bản gọi là màu mè khác nhau ra đi, kể cả phiên bản hoài cổ thì mình thấy nó vẫn chưa phải là quá đặc biệt. Còn những phiên bản đặc biệt hơn không nhỉ? Bởi vì là trên thị trường hiện nay thì chưa có một hãng sản xuất nào mà có những cái sản phẩm nó đến từ anime, đến những bộ truyện tranh. Đúng rồi, thì đúng rồi. những cái sản phẩm đến từ ALCO thì họ lại đánh vào những sản phẩm về anime và truyện tranh rất là đẹp. Ví dụ như là Naruto, Sasuke này, 7 viên ngọc rồng này, rất là đẹp. Đúng không? Mình nhớ một lần thấy là ở trên mạng họ đăng một con bàn phím cơ ALCO là cái hình như 7 viên Son Goku với cả Cadix hay sao, đúng không? Đúng rồi. Nó là phiên bản đặc biệt hay là gì? Đó là một cái phiên bản đặc biệt mà dành cho những fan hâm mộ của 7 viên ngọc rồng. Thì mình nghĩ là những cái phiên bản như thế rất là dễ hút được người mua, bởi vì là hầu hết những người chơi game hay sử dụng máy tính thì gần như là đều xem phim anime hay là đọc truyện manga kiểu rồi. Nên là việc bán những phiên bản thì cũng khá là ok. Nhưng không biết là những cái gọi là phiên bản đặc biệt đấy họ đã mua bản quyền để sản xuất chưa? Điều này thì có lẽ là họ đã mua rồi, bởi vì mình xem trên trang web cá nhân của họ thì họ sẵn sàng public tất cả những cái thông tin về cái con bàn phím đấy. Đúng rồi, bởi vì nếu mà không mua thì sẽ ngay lập tức bị kiện, bởi vì họ cũng làm công ty mình nghĩ cũng khá lớn. Ok, vậy thì nhưng mà ở đây rất tiếc chúng ta lại không có cái phiên bản gọi là 7 viên ngọc rồng, đúng không? Đấy là một phiên bản cực kỳ đẹp cho những cái fan. Đúng rồi, cực kỳ đẹp cho những fan của cái 7 viên ngọc rồng. Thì có lẽ thì chúng ta sẽ cùng hẹn nhau ở một cái video review chi tiết sau. Còn bây giờ thì sẽ quay trở lại nói với những cái đặc điểm chính của chiếc bàn phím này đi. Ok, vậy thì ngoài cái lớp vỏ gọi là rất là màu mè hoành tráng ra thì gọi là chúng ta có những cái gì điểm khác biệt gì nữa trong cái thiết kế của con này? Điểm khác biệt nữa là nó có rất là nhiều những cái sự lựa chọn, có TKL, có TKL đúng không? full size, ok, có mini và là một con ok, mình đã hiểu. Tức là nó có rất nhiều cái layout, ví dụ như là full size có này, như con này là gần như kiểu mini đúng không? Đúng rồi, đây là một con mini. Mặc dù không đến mức gọi là quá rút gọn nhưng mà nó cũng rất là nhỏ gọn như cái này. Ngoài ra thì có một phiên bản, cái này gọi là gì? TKL à? Thực ra phiên bản này thực ra nếu mà nói là TKL giống như bình thường thì nó không hẳn, bởi vì thường TKL thì nó chỉ là giống cái full size, sau đó nó cắt đi cái phần phím số thôi. Nhưng mà ở con này các bạn có thể thấy là họ làm những cái hàng ép dính liền ở đây luôn, rồi thì những hàng phím di chuyển dính liền vào thành một cục như này rất là gọn. Nhìn như thế này mình thấy rất là ưng luôn với chiếc bàn phím này với cái layout như này. Ngoài ra tất nhiên rồi chúng ta có full size đúng không? Ok. Full size thì nếu bạn muốn tìm hiểu và xem thì đã có một cái
video mình review một con full size Alco Tokyo. Đó thì đây cũng là một cái điểm tương đối là ok, bởi vì là cùng một cái chủng loại, cùng một cái loại phím, giả sử cho con Ocean Star này thì mình chẳng hạn như mình rất thích cái màu vỏ này, nhưng mà mình lại muốn lựa chọn một phiên bản full size hoặc TKL mini thì mình đều có thể lựa chọn được, rất là dễ. Không giống như những cái hãng khác, họ hầu như là chỉ có một cái phiên bản gọi là full size cho một cái sản phẩm hoặc là TKL, rất lâu sau họ mới cho ra. Nhưng mà đây thì Arco nó cho một loạt luôn, đúng không? Đúng rồi bạn. Gần như ra một cái bộ sưu tập là nó cho hết cả TKL, full size hoặc mini vào luôn, rất là ok luôn. Trên cái sản phẩm này mình thấy một điểm cộng nữa cho Arco. Ngoài ra cái việc full size TKL thì hãng cũng có những cái sự về kết nối. Ví dụ như là con bàn phím này thì nó được kết nối bằng chuẩn Type-C, một cái chuẩn mà nó sẽ phổ cập trong những năm sắp tới. Thực ra thì bây giờ nó đang rất phổ cập rồi. Đúng rồi. Mà Type-C tất cả con đều Type-C hết đúng không? Ngoài những con Type-C ra thì sẽ có Bluetooth. Không, ý là đang kết nối, còn tất cả dây tất cả các dây đều sử dụng Type-C hết. Nếu như vậy thì đây là một cái điểm cộng rất đáng ok dành cho Arco, bởi vì là mình thấy là hiện tại nhá, có rất nhiều con phím đến từ hãng lớn mà họ vẫn dùng cái cổng kết nối là micro USB. Nó rất là bất tiện khi mà mình muốn chỉ cần mang đi du lịch, đi chơi, mang một cái dây thôi mà dùng hết tất cả thiết bị, thì đó là Type-C nó vẫn là một cái chuẩn ok nhất. Đúng rồi. Ngoài ra thì không biết phiên bản Bluetooth thì nó như nào nhỉ? Phiên bản Bluetooth thì nó sẽ không có dây, đơn giản là nó không có dây thôi, và nó sẽ kết nối khá là nhanh và kết nối trực tiếp trên bàn phím luôn. Thì phiên bản Bluetooth đây thì là mã là 3068 Bluetooth. Đây có vẻ như là con Bluetooth duy nhất ở trong đống này thì phải. Đúng rồi. Bởi vì nó đúng theo một con bàn phím cơ dành cho những người mà thích di chuyển và hay phải gõ phím ở những quán cà phê hay là ngoài đường. Thực ra thì với những cái bàn phím cơ Bluetooth thì nên làm những cái form kiểu này, bởi vì những người mà người ta thích cái Bluetooth ấy, thì người ta thường là muốn có thể dễ dàng di chuyển, thế nên là cần phải làm một con nhỏ gọn một tí để người ta phải kết hợp khả năng Bluetooth với cả cái nhỏ gọn để di chuyển dễ dàng hơn. Và trọng lượng nó khá là nhẹ. Trọng lượng tất cả những con bàn phím khá là nhẹ. Đó thì lại thêm một cái điểm cộng nữa dành cho Arco khi mà họ có một cái cung cấp cả tồn tại cái tùy chọn là kết nối là không dây. Thế thì chúng ta đã nói đến phần hình dạng này, phần layout này, phần kết nối này, còn một phần nữa switch cũng nói rồi này, còn một phần nữa là phần gọi là gì nhỉ? Keycap, đúng rồi. Phần này hay nhất, Keycap của cái dòng sản phẩm này có gì đặc biệt? Mình thấy nó có rất nhiều loại khác nhau luôn. Với một cái mức giá mà gọi là từ rất rẻ hơn rẻ đến cận trung cấp. Thực ra nếu mà phần phím cơ mà tầm 1.4 triệu đến 1.8 triệu với cái kiểu thông số này là rẻ rồi, có thể nói là rẻ rồi. Thì trước đây những năm khoảng 3-4 năm trước đây, để sở hữu một cái bàn phím cơ mà có keycap BPT rất là khó, và hầu hết là những con sản phẩm đến từ những cái hãng rẻ tiền và sử dụng keycap là ABS. Những người mà ra mồ hôi tay như mình thì sẽ rất là khó sử dụng những cái keycap đến từ bằng nhựa ABS, bởi vì nó hơi bám mồ hôi và vân tay. Tức là cái nhựa PPT trước đây nó là dành cho những cái bàn phím cơ đắt tiền một chút, và đặc biệt thì mới có PPT, còn đâu hầu như là ABS hết, đúng không? Đúng rồi. Thì sản phẩm này tất cả của họ đều là dùng PPT hết. Đúng rồi, 100% sử dụng PPT hết. Thế thì thực ra thì cho đến điểm bây giờ thì PPT nó không phải, cái keycap PPT nó không phải là cái gì gọi là quá to tát, nhưng mà với việc mà một sản phẩm phím cơ giá rẻ và đến tầm trung như thế này thì việc sử dụng keycap PPT tương đối tốt. Khi mà mình nhìn vào những cái sản phẩm keycap của cái Arco này thì mình liên tưởng rất nhiều đến keycap đến từ Leopold. Ban đầu mình cũng nghĩ là đến từ Leopold, giống với Leopold. Đúng rồi, chất liệu hình như nó rất là giống. Nhưng mà mình cảm thấy rằng là nó có vẻ như là màu sắc đẹp hơn. Tất nhiên màu sắc đẹp hơn, nhưng mà ý là về phần mặt, bề mặt chất liệu và chất lượng ấy. Cái chất lượng của nó thì đúng là có thể sánh được với cả Leopold. Mặc dù vậy thì cái cảm giác của nó là cái phần keycap của nó không được dày bằng Leopold, nhưng mà nói về cái độ giống là nói về độ giống là khi mà các bạn chạm vào, sờ vào thì nó có cảm giác gì đó rất giống với keycap Leopold. Mặc dù nếu nói về cái độ chắc chắn và hoàn thiện tốt thì nó không thể bằng Leopold được. Đó là một cái điểm như vậy. Ngoài ra thì một điểm mình thấy đó chính là họ làm rất hay là với cái bộ phím nào mà có cái vỏ nhào thì cái keycap nó cũng đồng bộ như thế luôn. Đúng rồi, để cho người sử dụng, người mua dễ để nhận biết được. Đây là rất ok. Thế cũng là khá những cái điểm đặc biệt của chiếc bàn phím cơ Arco này rồi. Bây giờ thì mình muốn gọi là xem nào, một cái trình tự để có thể chọn được một chiếc bàn phím cơ Arco chuẩn đi thì nên chọn như thế nào? Đầu tiên là phải chọn về switch. Switch là Cherry hoặc là Arco đúng không? Cherry hoặc Arco. Về cái Cherry hoặc Arco thì hầu hết mọi người sẽ lựa chọn Cherry rồi. Cherry chắc chắn. Arco thì là màu sắc của ví dụ blue, red, brown cái gì đúng không? Ok, thì bây giờ mình thích một con blue đi, gõ cho nó to. Ok, chọn xong switch rồi là một con blue. Tiếp theo chọn gì? Thì chọn đến về kiểu dáng, về cái thiết kế nó là TKL layout. Full size, đúng rồi, layout. Thì tức là
Ok, thế mình thích một con gọi là mini đi, cho nó gọn, mang đi làm được, mang đi chơi được. Rồi chọn xong switch là Cherry Blue layout mini. Tiếp Rồi chọn đến cách kết nối. Nếu mà bạn dư giả tiền một chút thì kết nối bằng Bluetooth. Bluetooth đúng không? Đúng rồi. Bluetooth cho tiện này, Bluetooth ok. Nhưng mà cảm giác như Bluetooth nó không có quá nhiều lựa chọn bằng cái có dây đúng không? Đúng. Bởi vì Bluetooth thì hãng chỉ sản xuất được một số loại thôi. Thế thì thôi mình chọn sang có dây đi cho nó nhiều chủng loại. Này ok, Cherry Blue này, Blue, mini này, kết nối có dây này. Rồi tiếp là chọn gì? Chọn đến màu sắc và kiểu dáng Cái này thì nó chỉ liên quan đến phần sở thích đúng không? Đúng rồi, theo thích cùng con sở nào thích. chẳng hạn như là thích phiên bản là đại Màu dương xanh. này, hoặc là thích phiên bản hồng này, Retro. hoặc là thích phiên bản retro cổ điển này thì có thể chọn cái mini của nó. Và tất nhiên là ở thời điểm hiện tại thì với một cái số lượng mà quá nhiều phím như thế này thì ở Việt Nam và Playzone nó rất là cho Việt Nam nên nó không thể nào có đủ tất cả các mẫu được đúng không? Chỉ là bộ nào với những mẫu nào thì mình nghĩ là cần phải lên web và xem chi tiết. Chứ chẳng hạn như mình muốn một con retro thì không thể nào mà lôi ngay ra được một con retro mini cho mình được, đúng không? Thì những cái sản phẩm đến từ Auco thì ở Playzone thì có khá là đầy đủ. Ở đây mình có khoảng 12 mẫu. Rất nhiều. Rất là nhiều kết nối, rất là nhiều kiểu và còn được bảo hành. Đó thì nói chung là các bạn có thể cân đối với cái việc là đa dạng mẫu mã khi mà mua từ nước ngoài, nhưng mà sẽ có cái rủi ro là nó không được bảo hành và các bạn sẽ, mình nghĩ là chẳng thể nào mà tự sửa được, và nếu như mang ra quán sửa thì cũng tốn khá cái tiền mà các bạn mua rồi, nên là nên mua những cơ sở bán hàng chính hãng có bảo hành ở Việt Nam. Đó là một cái điểm như vậy. Thì hiện tại ở trên web Playzone có rất nhiều mẫu Auco, đủ các mẫu mã các bạn có thể lên và chọn, mặc dù không có hàng Việt Nam nhưng mà cũng có thể yêu cầu đặc biệt để đặt về được nếu như mà nhu cầu đủ lớn, đúng không? Đúng, nếu các bạn yêu cầu đủ lớn hoặc là cái sản phẩm đấy nó đủ hot, hoặc đúng là rồi, các bạn phải nhanh tay. Bởi vì những cái sản phẩm về nó rất giới hạn đúng không? về đợt chỉ ở 1-2 chiếc hoặc là 3-4 chiếc, những sản phẩm limited thôi. Ok, đó là toàn bộ những cái gì mà Tuấn muốn chia sẻ về Auco cho mình đúng không? Thì sau cái phần chia sẻ này có lẽ mình đã rút ra được một số cái lý do tại sao mà Auco nó lại hot đến như vậy trong thời gian gần đây. Đầu tiên thì chắc chắn là Switch này, Cherry Head đúng không? Hầu như là Cherry Head mà đủ các loại như là Red, Blue, Brown. Tiếp đến là phần layout có rất nhiều layout cho chúng ta lựa chọn. Full size, TKL, Full size, TKL, mini. Tiếp đến nữa là phần thiết kế này. Thiết kế thì bao gồm nó là có rất nhiều loại phù hợp cho cả những bạn thích anime này, thích bảo vệ môi trường này, thích màu hồng này, rồi thích cổ điển, các thứ có hết. Gần như là sở thích nào có thể ok được đáp ứng được. Trong phần thiết kế này thì có thêm phần keycap PPT nữa, PPT chất lượng cao, rồi thì nó màu sắc nó đẹp, màu sắc nó đẹp, sắc nó đẹp hơn. Và tiếp theo thì chắc chắn là phải nói phần kết nối. Phần kết nối thì USB Type-C hết, xong rồi lại còn có kết nối Bluetooth, đó là một điểm khá ok. Bluetooth là chỉ một số mẫu thôi, không phải tất cả. Cuối cùng thì chắc chắn phải nói đến đó là mức giá của nó thì khá là phải chăng, 1.4 triệu cho đến 1.8 9 một cái mức giá độ khoảng tầm 1.4 triệu đến 1.8 triệu thì theo mình thấy là khá ổn để bỏ ra cho một sản phẩm phím cơ mà có nhiều sự lựa chọn như này và nó chất lượng cao như này. Ok, và đó là toàn bộ gì mà mình rút ra được. Mong rằng là sau khi các bạn xem video này thì đã có thể lựa chọn được một chiếc bàn phím cơ Auco phù hợp với cái sở thích của mình. Còn bây giờ thì nếu như các bạn thấy video này hay, hấp dẫn, hữu ích thì đừng quên bấm like, share nó và đăng ký kênh Playzone TV. Mình là Dương Dũng và đây mình là Tuấn đây, và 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 mình là Tuấn đây, là Tuấn. Đây là gì? mình là Dương Dũng và đây mình là Dương Dũng và mình là Dương Dũng và A few moments later. mình là Dương Dũng và đây là Tuấn. Mình là Dương Dũng và đây là 2000 years later. mình là Dũng và đây là Tuấn. Xin chào và hẹn gặp các bạn trong những video kế tiếp.